Hôm nay hai cha con tới thăm một cái ngôi làng bí mật ở ngay sau núi Tàu á. Ở đây sinh ra ở đây 32 năm rồi mới biết tới ngôi làng này á. Ngôi làng đây nè, đó hướng trước mặt á, có một cái ngôi làng bí mật nó nằm ở phía sau núi Tàu, mà không biết là nó thuộc cái xã nào. Ở đây có lẽ là xã Phước Thể. Ngôi làng bí mật cũng chả biết cái ngôi làng tên gì nữa. Khoảng 1.000 dân hoặc là 1.500 dân. Định đi qua đây là đi mang theo cái con đường biển này nè, đi thẳng là vòng lại cái đường bên hông núi Tàu á. Mà thấy cái này nó trắng rồi chắc không đi được, nên thấy ở đây cũng lạ nên quay phim xíu. Cha go straight. Đi thẳng. Rồi đây, đi thẳng lên. Đi lên đây coi có gì trên đây. Đây làng đây nè, 1.500 dân thôi. Mà có ai ở sinh ra tuyên phong mà biết được cái làng này tồn tại á. Không biết được là có cái làng gì vậy. Be careful, Jack. Be careful. Trên đây có cái miếu nè, hôm nay nói tiếng Việt nha, bởi vì cái làng này lạ quá, mà ở quanh Liên Hương á, người ta không biết cái sự tồn tại của cái làng này, nên nói tiếng Việt để người Việt quanh đây cũng biết nè, cùng hiểu nè. Hả? Just say sun. Sun. Xem hôm nay tình cờ là mình lướt cái bản đồ mình coi là có chỗ nào lạ để đi không, do quanh đây cũng đi hết rồi, là tình cờ thấy được cái làng này. Cái làng này đây. Số cỡ 1.500. Mình gọi là cái làng bí mật, bởi vì đi ngoài kia thì không biết đến sự tồn tại của cái làng này. Biển vậy là không có đường qua bên kia rồi. Bên kia núi Tàu á, là có cái con đường vòng đây. Biển hôm nay biển to nó chèn hết không thấy đường đi, chắc không đi được rồi. Lát quay đầu lại thôi, ra nó Tàu chạy thôi. Đi vòng còn xa hơn á, để một cái mình đi vòng mình khám phá. Đây là miếu hay gì ta? Miếu. Đây là miếu đúng không? Miếu tờ gì đó cũng chả biết nữa, không có cái chữ nào để đọc được, chỉ biết là miếu thôi, bởi vì có cái đèn cờ trong đó. Miếu không ra biển. Ôi be careful. Ở đây có cái hồ nuôi tôm. Lạ thì chứ. Có cái hồ nuôi tôm bên kia nè, đó bên mặt trời á, có một cái hồ nuôi tôm. Ở đây có căn nhà nè, căn nhà của người nuôi tôm nè. Say something, cha, say something. Say something, please.
Sea, cha say sea. Sea. Sky. Cloud. Đây. Cảnh vật rất là vậy đây. Quay coi ha. Quay chậm thôi, quay chậm rồi quay đi về thôi. Sắp 10 frame cho edit trên khắp kết của điện thoại nó không ra 60 frame, nó ra 30 frame không à. Trên 60 frame nó cũng ra 30 frame, không hiểu tại sao. Còn trên khắp kết trên cái laptop á, thì nó ra được 60 frame. Để về nhà cái clip này đẹp để về nhà edit trên laptop. Đó đâu có đường đi đâu. Thế mình đi theo cái mang biển nè, đi thẳng luôn. Một hồi là thấy cái đường ra bên phải, đường ra, đường đó cũng mang theo cái núi Tàu. Thì núi Tàu thì có hai cái đường mang theo, một cái đường bên phải, một cái đường bên trái. Còn cái đường này thì dẫn vô, cái đường kia thì mình đi nhiều rồi. Còn cái đường này là lần đầu tiên đi, lần đầu tiên biết là có một cái ngoài làng biến mặt đây. Xa xa là nhiệt điện, mai mốt là xây cái nhà máy điện hạt nhân cũng gần đó đó, cũng gần đó ở Ninh Thuận nhưng mà gần đây thôi, nó giáp chỗ này luôn. Giáp ngay cái cảng Cà Ná. Nổ một phát là ở đây chắc cũng chả ảnh hưởng đâu, xa mà mấy chục cây mà từ đây đi tới chỗ đi hạt nhân là nếu mà chạy xe không ra là nửa tiếng thôi, chưa tới nữa. Tới người làng bí mật, cha đi khám phá cái đó, cái em hồ ni tôm á, hồ ni tôm nó rào lại rồi, sao mà khám phá được, đi xa thôi. Nhưng bên kia cái hàng rào là hồ ni tôm đó. Go straight to there, đi tới chỗ cái bụi khám phá coi. Còn nuôi tôm này thì mình biết rồi, cái làng này là không biết là trong cái xó xỉnh này lại có một cái làng mà bị núi nó che lại giáp tới biển đó, xung quanh có gì đó 1.500 dân, chắc là chỗ này là thuộc Phước Thể hoặc là Vĩnh Tân thôi. Xuống lại cha, xuống lại. I need to mình phải cầm tay nó mới được. Nước nó tràn lên nhiều là sập á, cái miếu ở trên nữa.
Cha, go straight. Go straight. Đi thẳng. Wow, wow. Đừng có đụng nước nha, lạnh lắm nha. Đừng có đụng nước. À, quay mình xíu chứ. Bây giờ có quay mình luôn hả? Cha. Quay bạn xíu coi. Quay góc nào đẹp đây? Góc này đẹp hả? Ở góc này đi. Đó. Rồi. Cha. Đi tiếp khám phá tiếp. Ngôi làng bí mật đây. Ở đây có cái này chắc không đi được nữa rồi. Đây chụp hình cũng đẹp chứ bộ. Đó, chụp bộ cũng đẹp. Cha trèo lên. Get on. Đó, đẹp chứ bộ. Quá đẹp luôn, lát về xử lý. Không mà lát chuyển bằng lắp điện thoại luôn đi. 30 frame cũng được. 30 frame thì cũng đẹp. 60 frame thì nó rõ hơn. Nó trong giả. Nhưng mà mình thấy mấy cái đài nước ngoài á là trên 50 frame. Nó vừa hơn và lại nó không có trong, nó không có giả lắm. Còn mắt người bình thường thì nhìn 30 frame thôi. Ôi, cha, no. What are you doing? Ok, về thôi, cha về thôi. Yeah. Và video của chúng mình tới đây là tận dừng. Đây, cho bà con ngắm cảnh xíu nữa. Một cái ngôi làng bí mật. Bye bye cha, bye bye. Say bye bye. Cha, look at the camera. Cha, look at the camera. Cha, look at the phone. Cha, look at the phone and say bye bye. Bye bye.